Hiện tại cái hệ thống đường sắt cao tốc này thì đã có chiều dài lên đến tận hơn 42.000 km. Cái chiều dài này nó còn lớn hơn cả cái chu vi trái đất bên cạnh đất nước của chúng ta thôi, đó là đất nước Lào. Thì họ cũng đã có cái hệ thống đường sắt cao tốc từ 2 năm trước rồi. Ngáo giá. Nhiều người bình luận là cái giá này là rất là ngáo giá. Hiện nay thì Việt Nam đang nghiêng về một tập đoàn xây dựng của Trung Quốc, và tập đoàn này có tên là Tập đoàn Xây dựng Giao thông Trung Quốc, viết tắt là CCCC. Không biết là mấy giờ tàu sẽ về đến đây nhỉ? Để quay cho mọi người xem. Ở Trung Quốc này nhá, mình thấy có một cái đặc điểm ở những cái công trình xây dựng hay kể cả bên cạnh đường thì không hiểu là ngồi thì chắc cũng không phải. Không biết là để làm gì luôn đấy. Quý vị khán giả thân mến, hiện tại thì Linh đang có mặt tại ga đường sắt cao tốc Đông Hưng thuộc Phòng Thành Cảng, Quảng Tây, Trung Quốc. Ở đây là một cái ga đường sắt rất là gần với khu vực biên giới của Việt Nam, cụ thể là gần với thành phố Móng Cái của Quảng Ninh, Việt Nam. Từ cửa khẩu Móng Cái cho đến cái ga đường sắt cao tốc này chỉ cách khoảng 10 km, 10 cây số mà thôi. Và lúc nãy thì mình di chuyển đến đây từ cái khu vực cửa khẩu thì chỉ mất khoảng 10 phút đi xe máy điện với cái tốc độ là khoảng 25 km/h. Và ngày hôm nay Linh trở lại đây là bởi vì là mình muốn cho mọi người xem về những cái hạng mục của cái khu vực ga đường sắt này nó đã hoàn thiện hơn chưa so với cái lần đầu tiên mà mình đến đây vào cái thời điểm trước. Ga đường sắt này thì bắt đầu đi vào hoạt động là từ tháng 12 năm 2023, có nghĩa là mới từ năm trước thôi. Và nó kết nối cái khu vực thành phố Đông Hưng, một cái thành phố biên giới với Việt Nam, vào cái hệ thống đường sắt cao tốc lớn nhất thế giới của Trung Quốc. Hiện tại cái hệ thống đường sắt cao tốc này thì đã có chiều dài lên đến tận hơn 42.000 km. Cái chiều dài này nó còn lớn hơn cả cái chu vi trái đất. Chu vi trái đất chỉ có khoảng là 40.075 km mà thôi. Đó. Và bây giờ thì mình sẽ tiến gần hơn vào cái khu vực bên trong cái khu vực nhà ga này để xem là ở bên dưới đó, khu vực bên dưới đó hay là những cái khu vực xung quanh thì có cái gì nó đặc biệt không. Đấy, mời mọi người đi theo mình. Đây chính là cái ga đường sắt cao tốc của họ. Nó còn rất là mới và mình thấy là ở bên này còn có những người công nhân họ đang xây dựng những cái hạng mục khác. Đây không hiểu là một cái nhà gì. Và ngày hôm nay thì lúc nãy khi mà mình đến đây mình bắt gặp là rất là nhiều những cái xe ô tô hoặc là xe taxi dừng đỗ ở cái khu vực con đường này. Lúc nãy nhá, mình thấy cũng rất là nhiều những người trẻ và mình dự đoán thì họ đều là những người học sinh, sinh viên từ học ở những cái thành phố lớn của Trung Quốc, và ngày hôm nay thì họ bắt đầu là họ trở về quê. Đó, kiểu gì kiểu thì trong những cái người đó thì sẽ có rất là nhiều những cái bạn du học sinh của Việt Nam sang Trung Quốc học tập và làm việc. Đây này, cái tòa nhà như vậy thì mình không hiểu là sau này thì họ sẽ làm gì trong những cái nhà này. Hệ thống đường sắt cao tốc dài nhất thế giới của Trung Quốc, 42.000 km tính đến cái thời điểm hiện tại, và cái chiều dài này nó còn lớn hơn cả cái chu vi trái đất là hơn 40.000 km. Đó, mọi người đã thấy là đường sắt cao tốc nó phát triển khủng khiếp chưa? Trong khi cái quá trình phát triển này nó chỉ kéo dài khoảng từ 15 đến 20 năm thôi. Từ năm 95 thì họ đã bắt đầu nhen nhóm làm về đường sắt cao tốc. Tuy nhiên là cái thời điểm đó thì cái sự phát triển nó rất là chậm chạp. Đó, và đến khoảng năm 2008, thì cái tuyến đường sắt Bắc Kinh, tuyến đường sắt kéo dài từ Bắc Kinh cho đến Thượng Hải thì phải bắt đầu đi vào hoạt động. Đó, và lúc đó thì cái tuyến đường sắt đó là có tổng chiều dài là 5.000 km. Ở đây là cái khu vực mà bên dưới cái nhà ga này
Nơi đây thì sẽ là cái nơi mà có những cái xe taxi họ dừng chờ. Ở Trung Quốc này nhé, mình thấy có một cái đặc điểm ở những cái công trình xây dựng hay kể cả bên cạnh đường thì họ làm những cái trụ, tóm lại là mình không biết gọi tên như nào, nhưng mà nó cứ tròn tròn như này này, kể cả đi đường ở bên cạnh đường nhé, thì mình cũng thấy rất là nhiều những cái như vậy ở bên cạnh đường luôn, cạnh đường quốc lộ. Thì không hiểu là ngồi thì chắc cũng không phải không biết là để làm gì luôn đấy. Ngồi thì cũng được đấy, nhưng mà cảm giác nếu mà ngồi thì người ta làm ghế cho nhanh, chứ tại sao phải làm như thế. Thì không biết là ở đây quý vị khán giả nào có biết về tác dụng, về cái công dụng của cái cục tròn tròn này thì mọi người hãy để lại cái bình luận cho mình ở bên phía dưới nhé. Tại vì mình thấy là cái kiểu này, cái kiểu mấy cái cục tròn tròn này mình đi đâu mình cũng bắt gặp. Đây này, đây là cái chỗ mà những cái taxi sẽ chờ khách. Bây giờ thì chưa đến cái giờ tàu về, cho nên là mọi người vẫn còn đang rảnh rang đứng chờ ở đây. Lát nữa đến cái giờ tàu quay trở lại thì chắc chắn là sẽ đông nghịt người, rất là rộng luôn. Nhìn từ xa nó cũng bé bé thôi mà vào gần thì thấy là rộng rãi thật. Ở bên này thì có một số những cái trong này thì không hiểu là họ thiết kế như vậy là để chắc là để sau này sẽ bán hàng hay gì đó. Thấy police này, khu vực của công an rất là sạch sẽ đúng không mọi người, quá là sạch luôn. Bây giờ thì mình bước sang cái hướng bên kia trước đã, trước khi mà mình lên cái phía trên này để mà mình quay cái khu vực bên trên. Thực tế thì trước đây mình đã có quay video về cái khu vực nhà ga này rồi. Tuy nhiên là hôm nay mình muốn quay trở lại để mà đi xem thêm là nó có cái gì mới không, hay là xem những cái hạng mục cũ mà trước đây người ta đang làm ấy thì bây giờ nó đã hoàn thiện hơn chưa, cũng như là nói thêm về đường sắt cao tốc Bắc Nam, một cái dự án thế kỷ của Việt Nam và đang rất là rầm rộ ở trên báo chí, trên truyền hình, trên TV trong những cái thời gian, những cái ngày gần đây. Đường sắt này sử dụng công nghệ đường ray thông thường. Có hai loại đường ray đang phổ biến, có nghĩa là của hoạt động đường sắt cao tốc ấy. Đó là đường ray thường và đường ray đệm từ. Đó. Thì cái đường ray đệm từ này là sẽ giúp cho cái tốc độ tối đa ấy là đạt trên 600 km/h. Và đa phần và hiện tại thì gần như là ngoài Nhật Bản thì có Trung Quốc này là họ có cái hệ thống đường sắt đệm từ này. Đó. Và cái tốc độ tối đa nhé, cái tốc độ tối đa của cái tuyến mà sử dụng cái công nghệ đệm từ này của Trung Quốc ấy là đạt trên 600 km/h. Tuy nhiên thì đa phần họ vẫn đang sử dụng cái hệ thống đường sắt đường ray thường và cái tốc độ tối đa nó chỉ đạt đến 350 km/h thôi. Hoặc là người ta giới hạn xuống. Bởi vì trước đây thì theo như mình tìm hiểu là cái tuyến từ Bắc Kinh đến Thượng Hải ấy, thì là cũng có cái tốc độ tối đa lên đến tận 380 km/h cái hồi mà người ta mới đưa vào vận hành. Tuy nhiên là đến hiện tại thì họ đã giới hạn xuống là còn 350 km/h thôi. Trước đây mình đã đi rồi và phải nói rằng là ấy, nó đi còn êm hơn cả máy bay luôn mọi người ạ. Đi đường sắt cao tốc này nó còn êm hơn cả máy bay luôn. Khi mà mình đặt một cái viên, không phải viên, mình đặt một cái đồng xu ấy, mà mình dựng đứng cái đồng xu ở trên cái thành cửa sổ ấy thì nó không đổ luôn. Nó không đổ luôn đấy mọi người ạ. Ví dụ đi máy bay thì có những đoạn mà vào những khu vực nhiễu động hay là những cái khu vực nhiều mây hay gì đó thì cái rung lắc ấy nó rất là khủng khiếp đúng không? Mọi người đi thì mọi người biết. Nhưng mà mình đi cái tuyến đường sắt cao tốc này để một cái đồng xu dựng lên ấy nó còn không đổ luôn, nó còn không rơi luôn. Đó thì mọi người đã nhận thấy là cái sự êm ái của cái việc là đường sắt cao tốc này nó như thế nào chưa? Họ để xe máy ở đây là có những người nhé thì có thể làm việc ở đây, còn có những người là họ để đây và sau đó là họ lên
lên xe, lên đường sắt cao tốc này, bắt tàu và sẽ đi đến những cái nơi thành phố lớn của Trung Quốc này. Ví dụ như là họ sẽ đi ở đây thì thường họ sẽ đi Nam Ninh. Đó, họ sẽ đi đến thủ phủ Nam Ninh và làm việc, sau đó là buổi chiều hoàn toàn có thể quay lại. Tại vì đi chỉ mất tiếng rưỡi 2 tiếng thì rất là nhanh. Từ khi Trung Quốc phát triển cái hệ thống đường sắt này thì đã làm cho cái sự phát triển về kinh tế nó được theo kèm ấy. Và người ta đã chuyển dịch từ cái việc là sử dụng máy bay bằng cách là đi đường sắt cao tốc này rất là nhiều. Bây giờ mình lên trên đã. Mình có thể đi ở bên này. Đây. Đó. Bình thường mà không có người đi thì cái cầu thang này thì nó sẽ dừng để đỡ tốn điện. Nhưng mà chỉ cần có người bước lên thôi là nó sẽ di chuyển. Ôi, nắng quá. Ôi, lên đây nắng quá mọi người ạ. Ở dưới đang mát. Đây này. Chúng ta có thể sang bên này để xem bên này có gì không. Mình thấy có một bạn cũng cầm máy ảnh và chụp hình. Đây, chúng ta có thể hoàn toàn mua vé ở trong này. Đây là mua vé kiểu vé tự động bằng cái máy móc. Bạn này là bạn, chắc là bạn sinh viên từ xa đến. Thấy có cả vali, có quần áo. Đây này, cho mọi người xem. Đó, đường ray của cái đường sắt ở trong này. Không biết là mấy giờ tàu sẽ về đến đây nhỉ? Để quay cho mọi người xem. Đây, lúc nãy mình đã bước ở cái khu vực phía dưới này và quay cái ô tô này cho mọi người xem rồi này. Còn cái hệ thống đường ray của họ trong này. Đó, camera thì kín luôn. Tại vì Đông Hưng này cũng không phải là cái thành phố lớn của Trung Quốc ấy. Nó chỉ là một cái thành phố cấp huyện, thành phố nhỏ thôi. Cho nên là cái mỗi ngày ấy, hàng ngày ấy, thì cái lượng di chuyển so với những cái thành phố khác của Trung Quốc thì đương nhiên là nó sẽ không nhiều rồi. Và thỉnh thoảng thì sẽ có một chuyến tàu nó đi và một chuyến tàu nó về vậy thôi. Sẽ có những cái khung giờ. Còn chỉ cần đi đến Phòng Thành thôi nhá. Đi đến Phòng Thành có nghĩa là cách đây khoảng tầm tính từ đây thì chắc là nó tầm khoảng 30-40 km gì đó. Thì đến ga đó thôi thì đã bắt đầu là thấy có nhiều những cái đoàn tàu nó di chuyển hơn rồi. Bởi vì là từ Phòng Thành đấy thì có thể đi đến nhiều nơi. Mà nếu mà còn đi tiếp nữa đến cái thành phố Nam Ninh ấy thì lại càng khủng khiếp. Cái nhà ga đấy mới là nhà ga nó gọi là siêu rộng luôn. Nếu mà tự đi đi mấy lần đầu kiểu gì cũng lạc luôn. Cho nên là nếu mà có đi Trung Quốc thì mọi người đi theo tour cũng được. Nhất là nếu mà không biết tiếng Trung ấy thì nên đi theo tour. Bây giờ thì mình sẽ đi xuống bên phía dưới tiếp đã. Hiện tại thì chưa có cái đoàn tàu quay trở lại, cho nên là ở trên thì cũng nắng quá, không quay được gì đâu. Và để mình nói thêm về cái đường sắt cao tốc của Trung Quốc ấy, thì cái chi phí xây dựng của họ nhé, nó cũng thấp hơn cả Mỹ và các nước châu Âu đấy. Mỗi cái mỗi cái km cho cái đường sắt cao tốc của Trung Quốc ấy, thì họ chỉ mất chưa đến là 20 triệu đô la Mỹ thôi. Còn ví dụ như là ở Mỹ và châu Âu thì đều tốn từ 25 cho đến 60 triệu đô la Mỹ cho một km. Thật sự là về khoa học và kỹ thuật của họ bây giờ đã rất là phát triển rồi. Tuyến Cáp Nhĩ Tân đến Đại Liên của Trung Quốc ấy, thì với chiều dài là hơn 900 km nhé, thì đó là cái tuyến đường sắt cao tốc đầu tiên trên thế giới và hoạt động ở cái nhiệt độ cực kỳ thấp, đó là âm 40 độ C. Đó. Và còn rất là nhiều những cái tuyến đường sắt khác nó cực kỳ gây nên cái sự kinh ngạc cho toàn thế giới. Bởi vì là cái khả năng xây dựng, khả năng về kỹ thuật và công nghệ của họ phải nói là rất là đỉnh cao. Trung Quốc ấy, họ còn dự kiến sẽ đạt đến tận 70.000 km
đường sắt cao tốc vào năm 2035. Hiện tại thì đã là 42.000 km rồi đó, và xếp đầu thế giới, top 1 thế giới luôn. Cái quốc gia đứng thứ 2 thế giới về cái chiều dài đường sắt cao tốc là Tây Ban Nha, thì đến hiện tại cũng chỉ có đạt được là 3.661 km thôi, và còn chưa bằng đến 1/10 của Trung Quốc về cái chiều dài đường sắt cao tốc. Đấy, mọi người đã thấy khủng khiếp chưa? Khi mà họ xây dựng cái tuyến đường sắt cao tốc từ Bắc Kinh cho đến Nội Mông ấy, thì ở Bắc Kinh ấy thì chiều cao so với mực nước biển là 40 m, còn đến Nội Mông là hơn 1.300 m. Tuy nhiên nhé, trong cái quá trình di chuyển từ Bắc Kinh cho đến Nội Mông thì tàu luôn đạt cái vận tốc là 245 km/h. Đó, từ một cái nơi rất là thấp cho đến một cái nơi cao, nhưng mà cái tốc độ nó cứ giữ ổn định là 245 km/h. Đấy, thì mọi người đã thấy là cái việc là họ áp dụng cái khoa học kỹ thuật vào trong cái xây dựng đường cao tốc này nó khủng khiếp đến như thế nào. Và đúng là đến cái thời điểm hiện tại thì mình nghĩ rằng là Trung Quốc họ đã xếp đầu về tất cả mọi mặt liên quan đến đường sắt cao tốc này rồi. Đó, có hay chăng là cái thông tin về cái việc là tàu Maglev của Trung Quốc ấy, thì cái tốc độ tối đa thì theo như truyền thông ấy là trên 600 km/h. Thì không biết là so với tàu của Nhật Bản thì hiện tại thì ai đang hơn ai thôi. Đó, chứ còn về xây dựng hay là về chiều dài tất cả mọi thứ khác ấy, thì là hiện tại Trung Quốc đều dẫn đầu rồi. Bây giờ thì mình sẽ nói về tuyến đường sắt cao tốc Bắc Nam, một cái dự án thế kỷ mà rất là nhiều người đang mong chờ và hiện nay thì đang rất là sôi nổi được bàn luận ở trên mạng xã hội. Đường sắt cao tốc Bắc Nam ấy là một cái dự án mà thực sự là nó là niềm mơ ước của nhiều người dân Việt Nam luôn, bởi vì là với cái địa hình của Việt Nam ấy là nó có chiều dài, nó dọc từ Bắc đến Nam ấy, thì nếu mà xây dựng cái hệ thống đường sắt cao tốc này mà thành công ấy thì đúng thật sự là nó sẽ góp phần làm cho cái việc là di chuyển với như là phát triển về rất là nhiều mặt của Việt Nam lên một cái tầm cao mới đó. Thì trước đây thì Việt Nam đã từng tính đến việc triển khai cái loại hình này rồi, tuy nhiên là bẵng đi khoảng tầm chục năm. Thì đến thời điểm hiện tại thì Đảng và Nhà nước ấy thì mới thống nhất cái chủ trương là xây dựng cái đường sắt tốc độ cao đến 350 km/h trục Bắc Nam. Và cái chiều dài cái tuyến này thì nó đạt trên 1.541 km với cái tốc độ thiết kế là tối đa là 350 km/h. Công nghệ của cái đường sắt Bắc Nam này là công nghệ đường đôi, và với cái khổ là 1435 mm. Cái điểm xuất phát của cái ga này sẽ là từ nhà ga Ngọc Hồi ở Hà Nội, và cái điểm kết thúc sẽ là ga Thủ Thiêm thuộc thành phố Hồ Chí Minh. Với cái số lượng ga là có 23 ga với cự ly trung bình là 67 km trên ga và đi qua 20 tỉnh thành. Cái mục tiêu hoàn thành của hệ thống đường sắt cao tốc Bắc Nam là vào năm 2035. Và dự kiến là khi mà hoàn thành ấy, thì cái tốc độ với cái tốc độ di chuyển là 350 km/h ấy, thì sẽ rút ngắn cái thời gian di chuyển từ Hà Nội cho đến Sài Gòn ấy, chỉ còn là hơn 5 tiếng đồng hồ mà thôi, và sẽ góp cho cái GDP của Việt Nam ấy, thì tăng thêm 1% điểm mỗi năm đó. Hiện tại ấy, thì cái việc di chuyển từ Hà Nội cho đến Sài Gòn bằng tàu SE ấy, đấy, bằng tàu thông thường ấy, với cái tốc độ hiện tại là phải mất đến 40 tiếng đồng hồ để di chuyển từ Hà Nội cho đến Sài Gòn. Còn với tàu SE là khoảng, mình nhớ không nhầm là khoảng 35 tiếng thì phải, khoảng 35 tiếng đồng hồ đó. Thì khi mà làm xong cái tuyến cao tốc Bắc Nam này thì cái thời gian nó chỉ còn hơn 5 tiếng thôi. Và mọi người mong ước rằng là buổi sáng được ăn sáng ở Hà Nội, còn đến buổi chiều, buổi tối thì đã được có mặt ở Sài Gòn rồi. Chắc chắn là cái tuyến đường sắt tốc độ cao Bắc Nam này thì nó không đơn giản chỉ là một cái tuyến giao thông nữa, mà nó sẽ là một cái ngành công nghiệp mang lại cái lợi ích kinh tế lẫn cái quốc phòng cho Việt Nam và giúp phát triển về rất là nhiều mặt. Giả sử như là cái tuyến đường sắt của Trung Quốc ấy, tuyến mà Bắc Kinh Thượng Hải ấy, sau khi mà ra đời thì đã tạo ra đến tận 850.000 cơ hội việc làm và tăng cái giá trị đất đai của cái khu vực mà xung quanh đó thì tăng lên đến 13% đó. Ở thời điểm hiện tại ấy, thì
Việt Nam của chúng ta thì cũng đang cân nhắc những cái nhà đầu tư, những cái nhà thầu xây dựng thì cũng có một vài những cái lựa chọn, giống như là ví dụ như là Hàn Quốc thì họ có cái lợi thế trong phát triển các hệ thống giao thông thông minh và đã ký kết một bản ghi nhớ hợp tác với Việt Nam trong cái lĩnh vực đường sắt cao tốc rồi. Tiếp theo là Trung Quốc thì họ có thế mạnh về cái lĩnh vực toa xe và tín hiệu với nhiều những cái kinh nghiệm xây dựng đường sắt cao tốc. Thì Trung Quốc thì họ cũng mong muốn là sẽ được tham gia vào cái dự án này. Đó, tiếp theo nữa là Nhật Bản thì họ được coi là cái quốc gia tiên phong trong công nghệ đường sắt cao tốc và họ đã cung cấp cái hệ thống tàu Shinkansen cho rất là nhiều nước trên thế giới rồi. Hiện nay thì Việt Nam đang nghiêng về một tập đoàn xây dựng của Trung Quốc và tập đoàn này có tên là Tập đoàn Xây dựng Giao thông Trung Quốc, viết tắt là CCCC. Tập đoàn này là một cái doanh nghiệp đa ngành hoạt động trong các lĩnh vực liên quan đến đầu tư, xây dựng và vận hành các dự án hạ tầng giao thông. Họ cũng làm về cảng biển này, về cầu đường, về sân bay này. Và tập đoàn này thì họ đã có mặt ở Việt Nam từ năm 96 rồi. Và sau gần 30 năm hoạt động ở Việt Nam thì họ đã có khoảng 30 dự án với cái tổng giá trị hợp đồng là trên 3 tỷ đô. Và một số những dự án tiêu biểu của họ ở Việt Nam đó là dự án về cao tốc Hà Nội Hải Phòng này, về cảng Cái Mép Thị Vải hay là nhiệt điện Vĩnh Tân Bình Thuận và một số những cái dự án liên quan đến điện gió. Đúng là thời điểm này thì Việt Nam nên có cho mình một cái hệ thống đường sắt cao tốc, bởi vì là cái nếu mà để nói về những cái quốc gia khác giống như là ví dụ như là Nhật Bản, khi họ bắt đầu đầu tư vào cái hệ thống đường sắt cao tốc ấy thì GDP đầu người của nước này lúc đó mới chỉ khoảng 250 đô thôi. Còn với Trung Quốc thì lúc đó là GDP là 1.700 đô. Và với Indonesia khi họ bắt đầu khởi công cái dự án đầu tiên ấy, thì lúc đó GDP đầu người là 3.300 đô. Còn tính đến cái thời điểm hiện tại ấy, thì GDP đầu người của Việt Nam đang ở gần mức 4.300 đô rồi. Thế mà lại chưa có một cái hệ thống đường sắt cao tốc thì thật là đáng tiếc, đúng không? Ngay như là bên cạnh đất nước của chúng ta thôi, đó là đất nước Lào, thì họ cũng đã có cái hệ thống đường sắt cao tốc từ 2 năm trước rồi. Đó, đến bây giờ Việt Nam chưa có thì nó cảm thấy là nó cũng hơi thiếu sót. Mình sẽ đi sang bên kia đường. Mọi người nhìn thấy những cái chiếc xe máy điện ở đây không? Đây là những cái chiếc xe công cộng. Những cái chiếc xe công cộng này thì có thể bắt gặp ở bất cứ đâu trên đường phố Trung Quốc. Và nó rất nhiều chứ không phải là ít luôn. Chúng ta đi tầm khoảng 20 m, 30 m là lại cứ thấy tầm chục xe người ta bỏ ngoài đường như vậy. Đây, những cái chiếc xe này thì chúng ta chỉ cần quét mã thôi và đi. Đó, quét mã bằng những cái phần mềm thanh toán của Trung Quốc giống như là WeChat hay là Alipay. Có xe vàng này, xe xanh dương này. Và thỉnh thoảng thì đôi khi sẽ thấy những cái xe màu đỏ nữa. Ở Trung Quốc thì họ phát triển cái phương tiện công cộng lắm. Và phát triển nhất chính là cái đường sắt này, đường sắt cao tốc. Đi bất cứ đâu Trung Quốc thì bây giờ mọi người đều có thể, mọi người đa phần ấy là đi cái đường sắt này bởi vì là nó rẻ so với đi máy bay. Còn ở Việt Nam thì hôm qua mình cũng có đọc một cái thông tin mà liên quan đến cái giá vé dự kiến của cái tuyến đường sắt cao tốc Bắc Nam sau khi mà đi vào vận hành ấy, thì cái chặng sẽ có 3 hạng vé. Hạng số 1 đấy là khoảng 6,9 triệu, còn hạng 2 là 2,9 triệu và hạng 3 là 1,7 triệu. Thì có nhiều người bình luận là ngáo giá. Nhiều người bình luận là cái giá này là rất là ngáo giá. Đó, thì không biết là mọi người có quan điểm như thế nào về cái giá vé này. Cái giá vé thấp nhất là 1,7 triệu mọi người nhé. Thì với mọi người thì đó là có ngáo giá hay không, hay là đó là một cái mức giá phù hợp, hay là mức giá thấp so với mọi người. Đấy, thì ai có cái quan điểm như thế nào thì mời mọi người bình luận xuống phía dưới. Cho mọi người xem cái con U Linh này luôn. U Linh này. Đấy, cái chiếc xe mà mọi người hay lấy về để so sánh với VF3 đây. Đây, U Linh. Cái giá xe của một cái xe này chỉ có hơn 100 triệu. Hơn 100 triệu khi mà chúng ta mua ở bên Trung Quốc. Đẹp đấy chứ. Còn không biết là đi thì như nào thôi. Nhiều người ấy, sau khi mà đi từ
xa về đến nhà ga này, sau đó ra ngoài thì không cần thiết là phải gọi người nhà đến đón đâu, mà người ta sẽ đây quét những cái xe này luôn và cứ thế là đi thôi. Đi thì không nhất thiết là phải trả ở một cái vị trí nào cụ thể cả, mà dừng ở đâu, dừng ở trên đường là cứ để bất cứ đâu thôi. Ở đây thì họ có cái vỉa hè dành riêng cho cái việc là để xe như này, hoặc là người ta cứ để trong cái phía là cái vạch này này, cứ để sát vào bên trong là được. Đây, chú này thì chú đang chuẩn bị quét cái xe này để đi. Đó. Ở Trung Quốc ấy thì chỉ cần có cái điện thoại thôi là chúng ta có thể sử dụng gần như là tất cả mọi cái dịch vụ ở bên này. Và nếu mà thiếu cái điện thoại thì lại rất là khó sống ở Trung Quốc. Ở trên mỗi cái xe này thì có một cái mã QR giống như kiểu cái xe này này. Đó. Đấy, cái mã đây này. Chỉ quét thôi. Quét cái là được. Quét cái là lấy xe đi thôi. Vừa rồi thì mình đã vừa đi loanh quanh một vòng cái khu vực nhà ga đường sắt cao tốc Đông Hưng thuộc Phòng Thành, Quảng Tây này. Và có lẽ là mọi người cũng đã nắm bắt được một vài thông tin liên quan đến đường sắt cao tốc của Trung Quốc, cũng như là dự án thế kỷ đường sắt cao tốc Bắc Nam của Việt Nam. Nếu mà thấy hay thì cũng rất là mong là mọi người ủng hộ mình bằng việc là like, chia sẻ hay là một cái bình luận phía dưới, đăng ký kênh chẳng hạn. Linh thì sẽ còn tiếp tục đi vào trong Trung Quốc, đi đến nhiều nơi hơn để mà quay thêm những cái tập về cuộc sống, về đời sống, cũng như là những cái sự giống và khác biệt của Trung Quốc với Việt Nam của chúng ta. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại.